sửa lỗi Epson 3351. Tình trạng bị kẹt giấy với cả bong mất một con bánh xe đây. Lỗi kẹt giấy. Đã tháo nắp ra, vặn hai con ốc hai bên này. Tháo cái nắp ra, rút hai cái rắc, nó rút ba cái dây cáp đây. Ba cái dây cáp đây, một hai cái dây ở đây. Để mở được nắp này ra. Ok, tiếp tục. Bộ nhông, bộ cao su này bụi bẩn quá.
lặp lại nha.
xong vào lắp.